đang mòn mùi vô mua pi nó vô mua na li các bạn này về trên kia là bông tía của đấy chầm con nữa tiền này là biết mất rồi có được à không chặt ngon quá nhỉ trong plate một là lọt trong chỗ tình vô mua pi nó vô mua na li các bạn này về bravo
tôi nhanh tôi cứ thấy nó chắc nữa chắc muốn mà là tới không ai luôn tạm thời tạm ok thì đến dục cho lôi được con tà la vâng ơi cái tới cái khởi hình trắng mà hiện mấy tao mà tụi tao không hiện thôi cho lôi chặt hai con tà la trên kia là bông tía của bố đấy nó chậm con bố ấy chủ vào hả bóng lộn đây nè vô sấy